Chào các bạn đến tin nhanh 24/7. Ducati Panigale 959 Corse xuất hiện tại xe băng MotoGP 2.8. Ducati Panigale 959 Corse bất ngờ xuất hiện tại khu trưng bày tại đường đua xe băng trong khuôn khổ MotoGP 2.8 đã diễn ra tại Malaysia. Đây là phiên bản cực kỳ đặc biệt của cái mẫu xe Panigale 959, mẫu xe đại diện cho phiên bản thể thao phong cách đường đua với những trang bị hết sức cao cấp. Panigale 959 Corse được trang bị hệ thống treo thương hiệu của Holland, cái bộ giảm nhiệt titanium Ducati Performance, ống xả Anovis thiết kế tương tự ống xả dụng trong MotoGP, heo thắng của Rainbow của Bân, đi cùng với cách phối màu đỏ trắng cực kỳ đẹp mắt theo những mẫu xe đua của nhà Ducati. Ducati Panigale 959 sở hữu trên mình có động cơ Super Quattro Extreme chữ danh của hãng xe Ý với dung tích là 955cc, đạt cái tiêu chuẩn Euro 4 với công suất đa lên tới 157 mã lực tại vòng tua máy 10.500 vòng trên phút, mô men sáng cực đại 107.4 Nm tại vòng tua 9.000 vòng trên phút. Thông số nhỉnh hơn so với Panigale 959 tiêu chuẩn, kết hợp cùng với ống xả Anovis hàng hiệu cho ra thứ âm thanh là cực kỳ lực và đặc trưng của những động cơ Extreme danh tiếng. Sẽ được trang bị hệ thống phanh của Rainbow đi kèm hệ thống ABS Sport 9MB phiên bản mới nhất. Cái trọng lượng khô của chiếc Panigale 959 Corse chỉ dừng ở mức 176 kg, một con số lực cực kỳ ấn tượng đối với một cái mẫu Superbike gần 1.000 phân khối. Và giá Ducati Panigale 959 Corse được niêm yết ở thị trường Mỹ dừng ở mức là 15.395 USD, tương đương gần 360 triệu đồng Nam. Mức giá cực kỳ hấp dẫn với những mơ ước cho rất nhiều biker Việt. Cùng chúng tôi chiêm ngưỡng những chi tiết vẻ đẹp của Ducati Panigale 959 Corse được trưng bày tại xe băng Malaysia. Ducati Panigale 959 Corse được phối màu đỏ và trắng phong cách của xe đua Ducati Desmochi danh tiếng của nước Ý. Xe hữu những trang bị cao cấp như phục trước và sau của Holland, heo của Rainbow, cabo Anovis, cái bộ giảm nhiệt titanium Ducati Performance. Hệ thống cái đèn Full LED thiết kế được cực kỳ đẹp mắt. Xi nhan tích hợp trên kính chiếu hậu. Hệ thống treo có thể điều chỉnh bằng điện. Động cơ có hiệu suất hoạt động cao nhất trên phiên bản Panigale 959. Ducati Panigale 959 Corse có mức giá niêm yết tương đương gần 360 triệu đồng Việt Nam. Mức giá này là quá hấp dẫn đối với một mẫu xe danh tiếng đến từ thương hiệu Ducati của Ý. Cảm ơn các bạn theo dõi clip này. Để tiếp nhớ like, subscribe.